Cá beta, Beta splendens là giống cá kiểng có hình dạng giống cá Thalia nhưng màu sắc phối trộn rực rỡ hơn nhiều. Phong trào chơi cá beta hay còn được biết đến với các tên gọi khác như cá xiêm, cá chọi đã có từ rất xa xưa. Hiện nay, thú chơi này càng phát triển mạnh mẽ với rất nhiều giống cá mới được lai tạo hay du nhập từ nước ngoài, kéo theo vô số người yêu thích và nuôi dưỡng loài cá xinh đẹp này. Tuổi thơ những thế hệ 7X, 8X ai chẳng từng một lần nuôi cá chọi, cá đá hay cùng đám bạn trụm đầu reo hò quanh chiếc lọ thủy tinh để xem một trận thơ hùng thực sự. Ai thắng thì lấy lệ. Con nào thắng thì người đấy lấy cả. Chắc còn một tí mới thắng cơ. Đó. Nghe nói là tí nữa chạy một thắng. Tên beta có nguồn gốc từ ikan beta, một ngôn ngữ địa phương của Malaysia. Hiện có đến gần 70 loài cá beta hoang dã phân bổ ở khắp vùng Đông Nam Á đã được phát hiện và mô tả. Loài cá này được thuần dưỡng từ lâu đời ở Thái Lan với mục đích chiến đấu, sau đó lan ra khắp thế giới. Cá được thuần hóa từ triều đại Sukhothai cách này khoảng 700 năm. Các văn bản vào thời trị vì của vị vua Lithai thuộc triều đại trên có đề cập đến việc đá cá bên lề các hoạt động thể thao. Có lẽ vì vậy mà nó được biết đến với cái tên là cá xiêm. Màu sắc, hình dạng và kỹ năng của cá beta hiện nay khác xa so với cá hoang dã. Cá thuần dưỡng đã du nhập vào nước ta từ cả trăm năm nay. Nếu các bạn đọc bài Thú chơi cá Thalia của cụ Vương Hồng Sển thì sẽ thấy loài cá này đã xuất hiện ở nước ta từ hồi đầu thế kỷ 20. Ngày nay, cá đá đã lan rộng và trở nên phổ biến ở hầu hết các quốc gia Đông Nam Á và cả các nước Âu, Mỹ, nhất là trong cộng đồng có người châu Á sinh sống. Cá beta trưởng thành dài khoảng 6 đến 8 cm. Gần đây người ta còn lai tạo được những giống cá beta khổng lồ, Giant beta, dài trên 8 cm. Đây là loài cá cảnh có màu sắc sặc sỡ với bộ vây chảy dài tuyệt đẹp, trong khi màu sắc tự nhiên của cá beta hoang dã chỉ là màu xanh lá cây tối và màu nâu với bộ vây tương đối ngắn. Tất cả thành viên của chi beta đều có một cơ quan phức tạp trên đầu cho phép chúng lấy oxy trực tiếp từ không khí, bổ sung cho nguồn oxy hấp thu bằng mang ở dưới nước. Nếu không tiếp xúc được với mặt nước, cá beta sẽ bị chết đuối. Cá beta là loài ăn thịt, cấu tạo miệng của chúng hơi hếch lên và rất phù hợp với việc kiếm ăn trên bề mặt. Trong tự nhiên, cá beta chủ yếu ăn phiêu sinh vật, bọ gậy và một số ấu trùng. Nếu nguồn thức ăn dồi dào, cá beta sẽ sống lâu hơn, màu sắc sặc sỡ hơn, các vây bị rách sẽ nhanh chóng liền lại. Vì vậy, khi nuôi cá beta thường cho ăn thức ăn sống như giun đỏ, bo, long quăng. Tuyệt đối không được cho chúng ăn thức ăn từ thực vật như viên thức ăn có bột ngũ cốc, có thể chúng sẽ chết. Cá beta từng được đặt biệt danh là trang sức của phương Đông do màu sắc tuyệt đẹp của chúng qua nhiều quá trình lai tạo. Trong tự nhiên, khi bị kích động, cá beta mới nổi màu rực rỡ. Còn cá thuần dưỡng hiện nay luôn có màu sắc mạnh mẽ như khi bị kích động, óng ánh, rực rỡ và thay đổi màu theo góc nhìn hay cường độ ánh sáng. Thông thường, người chơi cá beta chỉ chơi cá trống vì màu sắc và bộ vây lộng lẫy của nó. Cá mái tuy có thể lai tạo được những cá thể màu sắc rực rỡ như cá trống, nhưng bộ vây và thân hình thì không thể sánh bằng con trống. Khi muốn tuyên chiến hay đe dọa một cá thể khác, cá beta thường bảnh hai mang ra, có nơi gọi là sồ. Màu mang đỏ thẫm làm cho chúng trông thật ngầu,
khiến cho đối phương thêm phần sợ hãi. Lúc đó, trông nó thật uy nghi và dữ tợn. Kèm theo đó là hành vi căng vây và nghiêng người về phía đối phương. Màu sắc có thể chuyển sang đen sậm ở phần đầu, bộ vây trở nên rực rỡ và lấp lánh. Cá beta thường tự đặt cho mình một lãnh thổ riêng, ví dụ như một bụi cây thủy sinh hay một hốc đá nhỏ. Đôi khi, sự sở hữu lãnh thổ ở mức rất cao, nó sẵn sàng đánh trả mọi kẻ xâm phạm. Thông thường, cá beta trống hung hãn hơn cá mái. Cá mái thỉnh thoảng cũng phùng mang và thường không biểu hiện mãnh liệt như cá trống. Thỉnh thoảng, hai con cá mái cũng đánh nhau, nhưng thường thì chúng chỉ hăm dọa chứ không xông vào chiến đấu như cá trống. Chúng chỉ thăm dò chứ không cương quyết đánh đuổi đối thủ. Cá trống còn hung hãn đến mức độ xung đột với chính hình ảnh của nó ở trong gương. Vì vậy, tốt nhất bạn không nên để gương trong bể cá nuôi beta. Nó có thể bị tổn thương do chiến đấu với hình ảnh của chính mình trong gương. Khi hai con cá beta trống gặp nhau, chúng chiến đấu rất ngoan cường. Trận chiến chỉ kết thúc khi một con chịu thua và bỏ chạy. Chính vì tính hung hãn mãnh liệt của nó, cá beta đã trở thành một trò tiêu khiển của con người và đặc biệt là các bạn trẻ. Rất nhiều người đam mê thú chơi cá beta đều đã từng mong muốn chính mình lai tạo ra những chú cá beta tuyệt đẹp. Clip này sẽ hướng dẫn các bạn cách cho cá beta sinh sản, giúp các bạn có thể thỏa mãn đam mê thú chơi này. Xưa nay, các cụ vẫn nói chó giống cha, gà giống mẹ. Nói vậy để thấy con giống đóng vai trò quyết định về tương lai của bầy cá sau này. Vì thế, muốn có bầy cá hay thì đầu tiên phải chọn con giống cho tốt. Bạn muốn bầy cá con trông thế nào? Bạn lai tạo dựa trên màu sắc, vây hoặc cả hai? Một khi lai tạo có mục đích cụ thể, cần phải tìm kiếm cá bố mẹ có các đặc điểm cần thiết. Cá giống thường không có đủ tất cả các đặc điểm mà bạn mong muốn, nhưng các bạn hãy xem đây như là một công việc lắp ghép thú vị khi mà các bạn lai tạo để kết hợp các đặc điểm lại với nhau. Sau khi chọn được cặp cá giống và cả hai ở trong tình trạng sức khỏe tốt, chúng ta bắt đầu vỗ béo để chuẩn bị cho chúng sinh sản. Khi đã bắt đầu quá trình sinh sản thì không nên cho chúng ăn nữa. Để cá mái bên cạnh cá trống cho chúng nhìn thấy nhau. Quá trình làm quen này giúp chúng bớt rượt đuổi nhau khi thả chung để sinh sản. Tất cả các chú cá trống beta khỏe mạnh theo bản năng đều có tập tính nhả bọt. Chúng nhả bọt tạo thành những tổ bọt. Những tổ bọt này giúp chúng trong quá trình sinh sản. Một tổ bọt là một tập hợp của những quả bong bóng đặc biệt. Cá trống trồi lên mặt nước, hớp lấy không khí, sau đó miệng của nó tiết ra một dịch để làm vỏ bóng, chứa không khí bên trong, rồi thổi những quả bóng này lên trên mặt nước. Vai trò của những dịch này rất quan trọng, nó khiến quả bóng khí khó vỡ hơn.
giúp kết dính các quả bóng lại với nhau và giữ cho nhiệt độ bên trong ổn định hơn. Khi thấy con trống làm được tổ bọt kha khá, chúng ta thả lên mặt nước chỗ tổ bọt 1 hay 2 chiếc lá, giúp để tổ bọt có chỗ bám chắc hơn. Đồng thời, chiếc lá cũng giúp cho trứng sau này không phải tiếp xúc trực tiếp với ánh sáng. Các bạn nên chọn những loại lá có thể tươi lâu trong nước. Quan sát, nếu thấy cá trống đã nhả đầy bọt bên dưới mặt lá và xung quanh thì thả cá mái vào. Cả hai sẽ bắt đầu phùng mang, dương vây và thường là con mái sẽ bị con trống rượt khắp hồ. Bị mổ vài phát thì cũng là điều rất bình thường. Cá mái sẽ quan sát cá trống nhả bọt ở một khoảng cách an toàn. Khi cá trống đã sẵn sàng, nó sẽ nằm ngay dưới tổ bọt và hiếm khi đuổi theo cá mái nữa. Khi cá mái sẵn sàng đẻ, nó sẽ tiến đến tổ bọt với cái đầu hơi trúc xuống. Chúng bắt đầu thúc vào hông nhau. Ngay sau đó, cá trống bắt đầu quấn lấy cá mái. Cá beta giao phối theo một cách độc đáo được gọi là ép hay quấn. Khi giao phối, con trống quấn quanh con mái, ép chặt lại. Trứng bị ép ra từ bụng cá mái. Ngay lập tức, cá trống phóng tinh để thụ tinh cho trứng. Trứng rớt xuống và cả hai con bơi xuống, ngậm lấy trứng và nhả lên tổ bọt. Quá trình này cứ lặp đi lặp lại và thường thì mỗi lần đẻ diễn ra trong khoảng 2 đến 3 giờ đồng hồ. Khi cá trống cảm thấy đã đủ, nó sẽ đuổi cá mái đi và cá mái sẽ trốn vào trong đám dong hay tảng đá. Đây là lúc để vớt cá mái ra ngoài và đem đi dưỡng cho lần sinh sản kế tiếp. Nếu không, nó có thể sẽ ăn cho trứng vừa sinh ra. Chỉ con trống mới có nhiệm vụ trông coi và chăm sóc trứng. Nếu có quả trứng nào rơi ra ngoài do bọt khí vỡ, nó sẽ cẩn thận nhặt lại và cho vào một bọt khí khác. Lúc này, bạn nên chuẩn bị chùm cỏ để khi các con nở ra sẽ có để ăn ngay. Thông thường ở nhiệt độ 26 đến 30 độ C thì sau 2 hoặc 3 ngày trứng được thụ tinh trong tổ bọt sẽ bắt đầu nở. Sau khi nở, các con có thể dễ dàng được nhìn thấy bằng cách quan sát bên dưới tổ bọt. Khi mới nở, chúng có màu trắng đục và vẫn sống trong tổ bọt vì lúc này các con vẫn mang noãn hoàng và các vây bơi chưa phát triển đầy đủ. Mỗi khi có con nào rơi khỏi tổ, cá trống nhẹ nhàng ngậm nó vào miệng và nhả lại lên tổ bọt. Đây có vẻ như là một công việc không có hồi kết. 2 đến 3 ngày sau, khi túi noãn hoàng của các con được tiêu thụ hết và các con bắt đầu bơi được trên mặt nước thì ta có thể vớt cá trống ra để dưỡng sức cho lần sinh sản kế tiếp. Bạn cũng có thể vớt cá trống ra muộn hơn một chút nếu chưa yên tâm về bầy cá con. Tuy nhiên, sau quá trình sinh sản, chăm sóc trứng và trông bầy cá con thì nó cũng đã mệt, nên tốt nhất hãy vớt cá trống ra ngoài vì lúc này bầy cá con đã có thể tự kiếm ăn. Sau khi vớt cá trống ra ngoài, bạn cho các con ăn chùn cỏ 2 đến 3 lần một ngày. Sau khoảng 1 tuần, bạn nên cẩn thận hút các chất bẩn trong hồ bằng ống hút có đầu cột vải thưa để tránh hút phải cá con. Sau đó châm thêm nước sạch vào hồ. Khi các con được 2 tuần tuổi, lúc này chúng đã lớn bằng cỡ que tăm thì bắt đầu cho chúng ăn bo bo.
Và chỉ chừng khoảng hơn 1 tháng tuổi là chúng đã có thể bắt đầu ăn được chùn chì. Thời gian này cứ 3 đến 4 ngày bạn nên thay 20 cho đến 30% nước trong hồ. Vậy là bạn đã có một bầy cá beta con do chính mình tạo ra. Việc còn lại là chăm sóc thật tốt để cho chúng mau lớn. Chúc các bạn thành công!